Bệnh giun đũa trên lợn, nguyên nhân là do giun tròn Ascaris suum, là loại giun đũa lợn lớn gây ra. Do ăn uống phải thức ăn, nước uống có lẫn trứng giun. Ascaris suum có màu trắng hồng, dài. Con cái dài 25 đến 40 cm, con đực dài 15 đến 25 cm. Chúng thường ký sinh tự do ở trong lòng ruột non của lợn. Chúng có thể tạo ra các chất chống enzyme để tự bảo vệ mình trước hoạt động của enzyme vật chủ, và chúng hút chất dinh dưỡng của vật chủ. Vòng đời giun đũa là trực tiếp và không qua vật chủ trung gian. Trứng giun theo phân ra ngoài môi trường, trứng phát triển thành dạng có phôi, trứng lây nhiễm. Khi lợn ăn phải trứng lây nhiễm, hay trứng chứa ấu trùng, đến ruột non trứng sẽ nở thành ấu trùng. Ấu trùng xâm nhập vào thành ruột non và di chuyển qua tuần hoàn qua gan, sau đó qua tuần hoàn đến phổi, nơi chúng trưởng thành hơn ổ phổi chúng lột xác 2 lần sau khoảng 5 đến 10 ngày. Ấu trùng xâm nhập qua các thành phế nang, tới cây phế quản lên cổ họng và bị nuốt xuống, lúc này lợn thường hay bị ho khan. Sau đó chúng trở lại ruột non, lột xác lần cuối và phát triển thành giun trưởng thành. Rồi con cái trưởng thành đẻ trứng thải ra qua phân, khi gặp điều kiện thuận lợi trứng đã được thụ tinh sẽ phát triển thành trứng có ấu trùng, khi lợn ăn phải sẽ lại tiếp tục vòng đời của chúng. Giun cái đẻ đến 200.000 trứng mỗi ngày. Vì thế khả năng lây lan là rất lớn. Hầu hết trứng giun đũa có hình bầu dục, đôi khi ở dạng hình cầu hơi tròn. Trứng được bọc dưới lớp vỏ trong suốt, gồm bên ngoài là lớp albumin dày, sushi, xếp lớp đồng tâm. Trứng giun đũa có lớp vỏ dày, nên khả năng chống lại các yếu tố lý hóa ở môi trường bên ngoài rất cao. Do đó, các loại hóa chất ở nồng độ thường không diệt được trứng giun đũa, thậm chí ở vài loại như clo 2%, phocmon 2%, trứng giun vẫn không bị tiêu diệt. Ở nhiệt độ trên 10 độ C, độ ẩm trên 80%, trứng giun đũa phát triển thuận lợi, có thể tồn tại đến 5 năm. Ở đất vườn, trong bóng mát, trứng có thể tồn tại đến 7 năm. Và trứng giun đũa phát triển thuận lợi nhất ở nhiệt độ từ 25 đến 30 độ C, độ ẩm khoảng 80%, đủ ánh sáng, bóng râm mát. Về triệu chứng, bệnh tích của bệnh. Khi lợn bị nhiễm giun đũa với số lượng ít, triệu chứng lâm sàng của lợn không rõ ràng, khó chẩn đoán phát hiện. Khi với số lượng lớn thì sẽ có biểu hiện rõ ràng hơn. Lợn có thể ỉa phân sống hoặc ỉa ra giun. Có thể ho dai dẳng kéo dài, điều trị thuốc kháng sinh mà không khỏi. Giun trưởng thành hút một lượng dinh dưỡng đáng kể của ký chủ, và làm con vật thiếu chất dinh dưỡng, gầy còm, xù lông, chậm lớn. Nếu số lượng giun đũa nhiều có thể gây tắc ruột, giãn ruột, thủng ruột và viêm phúc mạc. Giun có thể chui vào và làm tắc ống mật, gây ứ mật, vàng da. Nhưng những tổn thương do ấu trùng di hành gây ra là những điểm quan trọng nhất. Sự di hành qua gan, gây những nốt nhỏ giống sẹo trắng, và nó là nguyên nhân chính gây tổn thương gan. Sự di hành ồ ạt qua phổi gây viêm phổi, và kéo theo hàng loạt các nhiễm khuẩn thứ phát, gây ra các bệnh truyền nhiễm ở phổi. Một số trường hợp nhiễm nặng có thể gây chết lợn. Tái nhiễm sẽ có thể đồng hành với xuất huyết chảy máu, phù thủng và khí thủng phổi. Đối với bệnh giun đũa thì cần chủ động phòng chống bệnh bằng cách vệ sinh chuồng nuôi, thức ăn, nước uống, tránh không để lợn ăn uống phải trứng giun. Phân phải được thu dọn sạch và ủ với vôi bột để diệt trứng giun. Rửa chuồng bằng vòi nước áp lực mạnh. Có thể xử lý phân bằng vôi bột 150 đến 200 g trên kg phân. Trứng có thể chết sau 30 phút đến 1 giờ. Ở các trại nuôi nhiều lợn, phải có chương trình tẩy giun định kỳ tùy vào yếu tố dịch tễ, cũng như điều kiện môi trường như sau. Tẩy giun cho lợn nái 10 đến 14 ngày trước khi phối, và cần thiết thì có thể lặp lại trước khi đẻ. Tẩy giun cho lợn sau cai sữa trước khi chuyển chuồng vào khu nuôi. Lợn đực giống, cứ 6 tháng tẩy một lần. Nếu trường hợp điều kiện vệ sinh môi trường kém thì phải tăng tần suất tẩy giun lên, có thể từ 1 đến 3 tháng tẩy một lần tùy vào điều kiện môi trường. Bằng các sản phẩm có thành phần ivermectin, albendazole hoặc levamisole. Chúng tôi khuyến cáo bà con sử dụng các sản phẩm như: đối với thành phần ivermectin, bà con dùng sản phẩm Intermectin của Hà Lan, hoặc Ivermectin 10 Ozen, hoặc Ivermectin 6WS pha nước uống hoặc trộn thức ăn cho lợn. Với thành phần albendazole, bà con sử dụng sản phẩm dạng dung dịch uống như Aldazole, Albenol 100 Ozen. Và thành phần levamisole, bà con có thể sử dụng sản phẩm dạng tiêm Leva 100 của Hà Lan, hoặc Levasol 200WS dạng bột để pha nước uống hoặc trộn thức ăn. Đối với các sản phẩm trên, bà con có thể dùng phòng và điều trị bệnh giun đũa cho lợn, và khi dùng thì bà con dùng tuân thủ theo hướng dẫn của nhà sản xuất. Vừa rồi, chúng tôi đã cùng quý bà con đi tìm hiểu về bệnh giun đũa trên lợn và một số thuốc để phòng và điều trị bệnh, hy vọng đã đem lại nhiều thông tin hữu ích cho bà con. Mọi thắc mắc hay góp ý, bà con hãy liên hệ tới số hotline 0982220717. Cảm ơn bà con đã quan tâm theo dõi, xin chào và hẹn gặp lại.